chỉ 30 giây nhận phước lành từ vũ trụ, mọi việc thuận lợi, tiền về ảo ạt. Bạn thân mến, cuộc sống là một bức tranh mà bạn tự tay vẽ nên. Hãy chọn những màu sắc tươi sáng nhất để tô điểm cho bức tranh ấy. Mỗi chúng ta đều mang trong mình hạt giống của sự thành công và hạnh phúc. Chỉ cần biết cách gieo trồng và chăm sóc, bạn hoàn toàn có thể sở hữu một cuộc sống viên mãn. Sức mạnh tiềm thức và luật hấp dẫn sẽ giúp bạn tạo ra những phép màu trong cuộc sống. Bạn hoàn toàn có quyền kiểm soát thực tại của mình. Những câu thần chú trong video này sẽ như những hạt giống gieo vào tâm trí bạn, giúp bạn nuôi dưỡng niềm tin và một tương lai tươi sáng. Hãy để những câu thần chú này trở thành kim chỉ nam, dẫn lối bạn đến với cuộc sống mơ ước. Hãy biến việc nghe video này thành một thói quen hàng ngày. Khi những câu khẳng định trở thành một phần của bạn, cuộc sống của bạn cũng sẽ thay đổi theo. Hãy để những lời khẳng định này thấm sâu vào tâm hồn, trở thành động lực thôi thúc bạn tiến lên phía trước. Hít một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ. Thư giãn và thả lỏng toàn bộ cơ thể. Chúng ta cùng bắt đầu hành trình tuyệt vời này. Bạn hãy lặp lại trong tâm trí cùng tôi nhé. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước.
Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi.
Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi
đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi.
tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời.
Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có.
tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường.
tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi
tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ.
Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định, theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi.
quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi.
vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin, tôi lạc quan, tôi yêu đời, tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi
là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống. Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công.
vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tâm trí tôi luôn mở rộng để đón nhận những năng lượng tích cực. Tôi cho phép bản thân tin vào những điều tuyệt vời. Tôi là một phần của vũ trụ và tôi xứng đáng nhận được tất cả những gì mình cần. Vũ trụ ban tặng cho tôi những điều tốt đẹp nhất. Cuộc sống của tôi là một món quà tuyệt vời. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc cuộc sống. Mỗi ngày với tôi là một ngày tràn ngập niềm vui. Tôi là một nam châm thu hút sự giàu có. Tiền bạc và sự thịnh vượng trôi chảy tự nhiên vào cuộc sống của tôi. Tôi chọn yêu thương và biết ơn để dẫn lối trong mọi việc tôi làm. Tôi xứng đáng với những điều tốt đẹp nhất. May mắn liên tục tràn vào cuộc sống của tôi. Cơ hội tràn đến với tôi. Năng lượng giàu có, thịnh vượng tràn vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần. Sự giàu có và phong phú tràn ngập cuộc sống của tôi. Ước mơ của tôi đang dần trở thành hiện thực. Mọi việc tôi làm đều suôn sẻ, thành công. Tôi đang sống trong một thực tại mà tôi mong ước. Nguồn tài chính của tôi ngày càng dồi dào. Tiền bạc từ khắp mọi hướng đang chảy mạnh vào cuộc sống của tôi. Vũ trụ trợ lực mạnh mẽ cho tôi. Quý nhân xuất hiện giúp đỡ đúng lúc tôi cần. Tôi biết ơn mọi thứ tôi đang có. Tôi trân trọng mọi thứ bên cạnh tôi. Tôi đang sống trong dòng chảy của sự giàu có và thịnh vượng. Tôi là một phần của vũ trụ. Tôi tràn đầy năng lượng. Vũ trụ muốn tôi thành công. Biết ơn vũ trụ đã ban tặng cho tôi những điều tuyệt vời. Tôi hòa hợp với năng lượng giàu có trong vũ trụ. Tôi là một đứa con của vũ trụ và tôi được định sẵn để thành công. Tôi có khả năng làm những điều phi thường. Tôi có khả năng tạo ra bất kỳ điều gì tôi mong ước. Chỉ cần tôi muốn, cả vũ trụ sẽ hợp sức giúp tôi thực hiện được ước mơ của mình. Tôi kiên trì, kiên định theo đuổi mục tiêu cho đến khi thành công. Tôi là người tạo ra tương lai của mình. Cuộc sống của tôi là do tôi quyết định. Số phận của tôi, tương lai của tôi đều nằm trong lòng bàn tay tôi. Tôi tin tưởng bản thân mình sẽ làm nên điều lớn lao, vĩ đại. Tôi có một trái tim nhân hậu, một tấm lòng bao dung. Tôi trân trọng từng khoảnh khắc trong cuộc sống. Tâm trí tôi luôn hướng tới những điều tốt đẹp. Tôi luôn tìm kiếm những khía cạnh tích cực trong mọi tình huống. Tôi luôn được vũ trụ bảo vệ và hướng dẫn. Vũ trụ trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường. Tôi đạt được mọi thứ tôi mong ước. Tôi luôn mở lòng để đón nhận sự giàu có mà vũ trụ ban tặng. Mọi việc tôi làm đều rất thuận lợi. Tôi biến những giấc mơ thành hiện thực. Tôi là một người tràn đầy năng lượng sống.
Tôi tự tin. Tôi lạc quan. Tôi yêu đời. Tôi mạnh mẽ. Những ước mơ của tôi đang trở thành sự thật. Tôi mở lòng đón nhận những niềm tin mới, tích cực và giàu có. Tôi mở lòng đón nhận tất cả sự giàu có đủ đầy mà mẹ vũ trụ ban tặng. Vũ trụ luôn cung cấp cho tôi mọi thứ tôi cần và hơn thế nữa. Tôi tin rằng tôi xứng đáng có được cuộc sống khỏe mạnh, hạnh phúc, giàu có và thành công. Vũ trụ luôn trợ lực cho tôi trên mỗi bước đường.